Rồi đặt má. Bán cái má là sướng sướng mà. Má nó vẫn còn tự nhiều con. Luôn. Con nữa. Rồi. Ok. Đây xét 25 ly. Rồi, quất. Con nữa. Rồi. Bỏ mi hơi đi. Đó kia kia đâu kia đâu đó dứt đứt luôn. Rồi sát quạt thoát nó thổi luôn nè. chắc năng hỏi luôn.